Xuyên không xong tôi vô tình kiếm được hũ vàng đầu tiên. Dự định mua nhà lầu ở huyện. Chào bác Vương, Tiểu Giang, hôm nay sao hai đứa rảnh rỗi sang đây chơi thế? Bác Vương ạ, chúng cháu đến là muốn làm phiền bác cấp cho cái giấy chứng nhận. Giấy chứng nhận gì? Chúng cháu nhắm được một căn nhà trên huyện. Muốn mua lại. Phòng quản lý nhà đất cần đại đội cấp một cái giấy chứng nhận, chứng minh nguồn gốc số tiền của chúng cháu là hợp pháp. Anh nói cái gì? Hai đứa định mua nhà trên huyện á? Nhà trên huyện đắt lòi mắt ra đấy. Ước chừng cũng phải mấy trăm, cả nghìn tệ. Hai đứa tuy làm thêm kiếm được chút ít, nhưng thế này thì cũng... Bác Chi Thư ạ, bác cứ yên tâm, chúng cháu tuyệt đối không làm bôi cho chết chấu vào mặt đại đội đâu. Bác xem, đây là hợp đồng cung cấp hàng dài hạn mà chúng cháu ký với tiệm ăn quốc doanh trên huyện. Đây là hợp đồng. Còn bản này là thỏa thuận chia hoa hồng thiết kế ký với xưởng dệt huyện. Trên này đều có dấu đỏ cả. Mỗi một đồng tiền đều là hưởng ứng lời kêu gọi của nhà nước, là tiền sạch kiếm được từ việc cần cù làm giàu. Vương Chi Thư xem kỹ từng tờ hợp đồng một, càng xem mắt càng sáng rỡ. Tốt lắm. Tôi biết ngay hai vợ chồng anh chị là người có tiền đồ mà. Đại đội Hồng Tinh có thể xuất hiện những người tài giỏi vào thành phố mua nhà như hai đứa. Đó cũng là vinh dự của đại đội. Tin tức nhà Lục lão nhị định lên huyện mua nhà lầu cứ như mọc thêm cánh, nhoáng một cái đã lan truyền khắp đại đội Hồng Tinh. Nghe nói gì chưa? Lục Đình sắp lên huyện mua nhà đấy. Đích thân Vương Chi Thư đã đóng dấu rồi. Trời đất ơi, thế thì phải tốn bao nhiêu tiền chứ? Phát tài thật rồi. Tôi đã bảo con bé Giang Miên kia có phúc mà. Nhìn xem nó giúp Lục Đình vượng đến mức nào rồi. Tin tức nhanh chóng truyền đến sân nhà họ Lục. Cái gì? Mua nhà lầu? Gã cảm thấy đầu óc mình ong lên một tiếng. Thằng Lục lão nhị vốn chỉ xứng đáng ở nhà tranh vách đất đó. Dựa vào cái gì mà được lên huyện ở nhà lầu? Mẹ ơi hỏng rồi. Nghe nói mụ vợ lời biếng nhà lão nhị sắp lên huyện mua nhà đấy ạ. Cái gì? Mày nói cái gì? Mua nhà cửa gì? Chúng nó lấy đâu ra tiền? Cả làng đều đồn âm lên rồi. Nghe nói còn là đích thân Vương Chi Thư cấp giấy chứng nhận đấy. Chuyện này không thể nào. Cái mụ vợ lời biếng như nó sao mà? Sao có thể lên huyện mua nhà được? Một mụ lười chỉ xứng ở nhà tranh như nó, sao có thể trở thành người thành phố được chứ? Đêm khuya, trong gian chính nhà họ Lục, giọng nói chua ngoa của Lâm Tú Nga đặc biệt chói tai. Ngày tháng này thật sự không sống nổi nữa rồi. Lúc phân ra, tôi đã bảo là lão nhị chắc chắn giấu quỹ riêng mà. Số tiền đó chắc chắn là bòn rút mồ hôi nước mắt của nhà họ Lục chúng ta. Cái đồ ăn cháo đá bát này, tôi đã thắc mắc sao nó đưa tiền phụng dưỡng nhanh nhảu thế. Hóa ra là vớ được món hời, muốn đá chúng ta đi, để một mình lên thành phố hưởng phúc chứ gì. Mẹ, ngày mai chúng ta lên huyện thôi. Mẹ là mẹ ruột của nó phát đạt rồi mà không quản mẹ ruột thì đúng là bất hiếu. Căn nhà đó kiểu gì cũng phải có một phòng cho mẹ. Đúng, tôi là anh ruột của nó. Dựa vào cái gì mà nó ở thành phố ăn sung mặc sướng, bắt tôi ở đây bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Nhà trên huyện này phải chia cho vợ chồng chúng tôi và Tiểu Bảo mỗi người một phòng. Lão nhị, thằng bất hiếu nhà mày, nửa đêm nửa hôm đạp cửa định dọa chết mẹ ruột mày đấy à? Nhưng mày đến cũng đúng lúc lắm. Chuyện căn nhà... Cầm miệng, Lục Đình. Mày ăn nói với mẹ mày thế à? Mua nhà là chuyện tốt, nhưng mày không được quên gốc gác số tiền đó. Tôi nghe nói anh định lên huyện à? Không có. Tôi không nói gì cả. Con không đi đâu, mẹ ạ. 30 tệ tiền phụng dưỡng con sẽ không thiếu một xu. Nhưng ai dám động đến Miên Miên thì đừng trách tôi Lục thần bất nhận. Chị dâu, cái mồm chị còn dám ở trong thôn khu môi múa mép một chữ nào nữa, tôi sẽ khiến chị cả đời này không mở miệng ra được đâu. Nói xong Lục Đình quay người biến mất trong màn đêm. Điên rồi, nó điên thật rồi. Trong một quán ăn nhỏ trên huyện, có 5-6 thanh niên ăn mặc lôi thôi đang ngồi vây quanh. Trên mặt ai nấy đều viết rõ vẻ không cam lòng. Họ là những thanh niên trí thức đang kẹt lại ở huyện. Về thành phố thì vô vọng, vào xưởng thì không có cửa. Tô Nhu, cô gọi chúng tôi đến đây chỉ để nghe cô nói mấy chuyện này thôi à? Giờ đến cơm chúng tôi còn chẳng có mà ăn. Cô còn tâm trí đâu mà nghiên cứu mấy thứ đồ mặc trên người đó chứ? Chuyện này thì liên quan gì đến chúng tôi? Lũ ngu ngốc này, nếu không phải vì không có tiền không có người, thì đời nào đến lượt các người chia phần. Sao lại không liên quan? Triệu Lục, anh không thích quần áo phụ nữ mặc. Thế anh có thích tiền không? Có thích được về thành phố không? Sắc mặt mấy người kia lập tức thay đổi. Ý cô là sao? Chẳng lẽ chúng ta định cả đời kẹt lại ở cái huyện nhỏ này à? Hiện trường im phăng phắc, chỉ còn lại những tiếng thở dốc dần trở nên nặng nề.
Thế thì làm được gì? Gia đình không có cửa nẻo. Ngoài việc cắn răng chịu đựng thì còn cách nào khác đâu. Không, chúng ta không cần phải chịu đựng. Chúng ta có học thức, có tầm nhìn, mạnh hơn đám dân quê chỉ biết cày ruộng kia gấp trăm lần. Thứ chúng ta thiếu chỉ là một cơ hội, một số vốn mà thôi. Mấy đồng trợ cấp này của chúng tôi tiêu còn không đủ. Lấy đâu ra vốn? Ai bảo là cần phải có thật nhiều vốn? Tôi có một ý tưởng. Vốn không cần quá nhiều. Mấy người chúng ta góp lại một ít, đủ để tạo ra một khoản tiền lớn. Mọi người nghe tôi nói này. Nếu lần này bị lỗ, tiền của mọi người tôi sẽ một mình bồi thường. Tôi viết giấy nợ cho các anh. Nhưng nếu kiếm được lợi nhuận, tôi muốn lấy 5 phần. Số còn lại các anh chia đều. Có dám đánh cược một ván này với tôi không? Nếu chết với lỗ chết thì có gì khác nhau đâu. Tôi cược, tôi cũng làm. Chị Tô Nhu, sau này em đi theo chị. Tô Nhu dẫn mấy người đến tiệm may. Giang Miên, vận may của cô đến hồi kết rồi. Trên bàn tiệm may, mười mấy chiếc quần được gấp phẳng phiu, gọn gàng đã làm xong. Tô Nhu, sao cái này nhìn giống hệt cái quần mặc bên trong mùa đông của mẹ tôi thế nhỉ? Đúng thế, cái này mà cũng bán được à? Cảm giác mặc vào sẽ kỳ cục lắm. Các anh thì biết cái gì? Đồ thời trang lúc mới ra đều là thử thách thẩm mỹ cả. Đây gọi là phong cách tối giản, quan trọng là hiệu quả khi mặc lên người. Vốn dĩ không có cửa mua được vải dệt kim, lại vì muốn tiết kiệm tiền nên mới chọn vải cotton. Giờ chỉ có thể dựa vào marketing để tạo ra cảm giác cao cấp thôi. Tô Nhu cầm một chiếc đi mặc thử. Đợi cô ta bước ra, mọi người nhìn rõ dáng vẻ của cô ta. Sự kỳ vọng lập tức đóng băng. Khá là tôn dáng đấy. Đúng vậy, chỉ là có phải hơi bó quá không? Phải bó thì mới chuẩn. Các anh nhìn xem, thế này chân mới dài chứ. Phía trên phối với áo cánh rơi thì đúng là cực phẩm. Vậy giờ chúng ta làm thế nào? Mang đi bán trực tiếp luôn à? Tất nhiên là không rồi. Xưởng dệt có thể làm marketing kiểu khan hiếm hàng thì chúng ta cũng có thể. Tôi sẽ mặc nó trước, đi dạo mấy vòng ở những nơi náo nhiệt nhất trên huyện. Đợi đến khi tất cả mọi người đều tò mò hỏi han thì mới tung tin ra. Lúc đó còn sợ không có người tranh nhau mua sao? Vì không có ý tưởng nào tốt hơn, nên họ chỉ đành lựa chọn tin tưởng. Cô Giang, đây là giám đốc Vương đặc biệt bảo tôi mang đến cho cô. Nghe nói cô mua nhà còn thiếu chút tiền, nên trích từ tài khoản của xưởng, ứng trước cho cô 3.000 tệ tiền hoa hồng lợi nhuận. Mấy công cụ người này ngày càng dễ mắc bẫy rồi. Có 3.000 tệ này, tiền mua nhà và sửa sang đều đủ cả rồi. Được, vậy tôi không khách sáo nữa. Thay tôi cảm ơn giám đốc Vương nhé. Sau này việc của xưởng dệt cũng là việc của tôi. Một câu nói nhẹ tựa lông hồng, nhưng lại khiến Lý Vệ Đông trút bỏ được tảng đá lớn trong lòng. Anh Lục em dâu, vậy hôm nay chúng ta làm nốt thủ tục sang tên cho xong xuôi nhé. Tránh đêm dài lắm mộng. Tốt, mọi việc đều rất thuận lợi. Sau khi ra khỏi phòng quản lý nhà đất, Lý Vệ Đông và Trương Văn Viễn biết ý chào tạm biệt. Lục Đình, chủ hộ đưa em đi thị sát ngôi nhà mới của chúng ta đi nào. Được, chúng ta về nhà. Khi đạp xe đến cửa rạp chiếu phim, thấy trước cửa vây quanh một đám người rất đông. Giang Miên nhìn qua khe hở của đám đông, thấy một bóng dáng quen thuộc. Đây chẳng phải thanh niên trí thức Tô Nhu sao? Ơ này mọi người xem cái cô kia kìa. Cô ta mặc cái gì thế kia? Trời ơi, cái quần đó nhìn cứ như không mặc gì ấy. Nhìn rõ cả hình dáng đôi chân luôn. Thật là bại hoại phong tục. Đúng là bại hoại phong tục mà. Sao lại như vậy được? Khi áo cánh rơi ra đời, đa số là sự kinh ngạc. Tại sao đến lượt quần legging thì chỉ toàn là sự chế giễu thế này? Ngay lúc đó, xẹt một tiếng, một giọng nói thanh thúy vang dội xuyên qua mọi sự ồn ào. Ha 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 ha, trời ơi mẹ ơi. Mau nhìn kìa, quần cô ta rách rồi. Rách ngay đúng rồi, buồn cười chết mất. Cái loại quần làm từ bã đậu gì thế này? Vừa kéo một cái đã rách toang hoang rồi. Ha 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 ha. Mốt mới là hở đúng ngay giữa phố à? Phía bên ngoài đám đông, Giang Miên cười đến mức bờ vai run rẩy. Thôi được rồi, đi thôi chồng ơi. Nhìn thêm lúc nữa, em sợ cô ta tìm lỗ nẻ mà chu súng thật đấy. Ngày hôm sau, Giang Miên đang ngồi thong thả trong sân. Lý Vệ Đông đạp chiếc xe đạp nam khung ngang, mồ hôi nhễ nhại xông vào sân. Trên mặt lộ rõ vẻ vui mừng không giấu nổi. Chậm thôi trưởng phòng Lý, anh bị chó đuổi à? Thật thần kỳ, làm theo cách của cô Giang. Bây giờ mẫu áo cánh rơi mới của chúng ta đã nhận được sự chú ý của rất nhiều người rồi. Giám đốc Vương bảo tôi đến hỏi xem
Đợt hàng thứ hai khi nào thì bắt đầu bán? Bảo giám đốc Vương, kể từ bây giờ, tất cả những người muốn mua áo cánh rơi đều thống nhất trả lời là hết hàng. Hả? Hết hàng? Nhưng chúng ta đã sản xuất. Anh quên tôi từng nói rồi sao? Tôi muốn đưa bộ quần áo này vào nơi đó. Cô đưa ngón tay lên, chỉ về phía khu vực sầm uất nhất trung tâm huyện. Cửa hàng Hữu Nghị. Chỉ khi vào được đó, một chiếc áo mới có thể bán được với giá trên trời 30 tệ. Về báo lại thống nhất khẩu hiệu bên ngoài. Lô hàng này là hàng cao cấp dành cho khách nước ngoài tại hội chợ Quảng Châu. Đợt đầu tiên chỉ có bấy nhiêu thôi. Đợt hàng tiếp theo bao giờ có thì vẫn chưa biết được. Còn nữa, bao bì phải thay đổi. Đến xưởng in đặt làm túi giấy bìa cứng màu đen. Trên đó in chữ mạ vàng. Đừng in chữ xưởng dệt Hồng Tinh, cứ in mấy chữ cái viết tắt tiếng Tây vào. Càng khiến người ta không hiểu càng tốt. Trong thời đại mà mọi người vẫn còn đang theo đuổi sự thực dụng, bền bỉ này, bộ combo marketing kiểu Khan với Lý Vệ Đông mà đóng gói thương hiệu của Giang Miên chẳng khác nào mở ra cánh cửa của một thế giới mới. Bái phục cô Giang. Đầu óc cô cấu tạo kiểu gì thấy không biết. Sao tôi lại không nghĩ ra nhỉ? Được rồi, đừng có nịnh nọt nữa. Về mau chóng triển khai đi. 3 ngày sau tôi sẽ đến kiểm tra. Nhớ kỹ, nhãn hiệu ở cổ áo nhất định phải tháo ra thay bằng cái nhãn vàng nền đen mà tôi đã vẽ ấy. Rõ rồi, cô cứ chờ xem kết quả nhé. Kể từ sau khi diễn ra vở kịch, náo loạn rách đúng ở cửa rạp chiếu phim. Tôi như 2 ngày nay đến cửa cũng không dám ra. Tiền nợ đám người ở điểm thanh niên trí thức cũng chưa trả được. Nếu Đường Chính không đi được, thì cô ta nhớ kiếp trước, xưởng dệt có một phó giám đốc tên là Lý Đức Phát, nổi tiếng là lão già dây cụ, lại cực kỳ tham tiền, luôn đối đầu với giám đốc Vương. Nếu có thể bắt được mối này. Cô Giang Hằng đến rồi. Thế này mới đúng chứ. Thế này mới gọi là sự khác biệt giữa hàng hóa và hàng tinh phẩm. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm gì? Có kéo thẳng đến cửa hàng Hữu Nghị bán không? Đến cửa bán á? Đó là bày hàng vỉa hè. Việc chúng ta cần làm là khiến họ phải cầu xin chúng ta. Chồng ơi, vào thay bộ đồ kia đi. Ồ, ra dáng thật đấy. Khi thế này, Giang Miên cũng thay quần áo xong từ trên lầu đi xuống. Miên, chuyện này. Đừng nói chuyện, kể từ bây giờ, anh không phải là chồng em. Anh là vệ sĩ riêng kiêm tài xế của em. Được. Trưởng phòng lý, xuất phát. Văn phòng quản lý tầng 2. Quản lý Tôn của cửa hàng Hữu Nghị đang gác gửi hàng thì tìm kho. Đổi trả hàng thì xuống quầy tầng 1. Vị đồng chí này, có gì thì từ từ nói. Quản lý Tôn phải không? Tôi đến để mang thành tích đến cho ông đây. Vị nữ đồng chí này, nếu là tiếp thị mấy loại quần áo lằng nhằng bậy bạ ngoài phố kia thì mời về cho cửa hàng Hữu Nghị. Không ăn lại cơm thừa của kẻ khác đâu. Tòa nhà bách hóa ngày thu vàng ròng, mà chỗ này lại vắng như chùa Bà Đanh, nhưng lại không hạ được cái mặt xuống để bắt chước theo. Quản lý Tôn quả nhiên là người trong nghề. Tòa nhà bách hóa bán là bản nhái trong nước, không xứng với tủ kính của cửa hàng Hữu Nghị. Cho nên thứ tôi mang đến cho ông không phải loại hàng phổ biến đó. Đây cũng là áo cánh rơi à? Sao nhìn không giống của tòa nhà bách hóa thế? Tòa nhà bách hóa bán là hàng nhái. Lô này của tôi là bản gốc chuẩn chỉnh, hàng xuất khẩu dư lấy được từ đặc khu phía Nam. Vốn dĩ định phát đi PGC. Nhãn hiệu tên là Tuyệt Chiêu của nữ hoàng mộng mơ. Quản lý Tôn bị dọa cho khiếp vía. PGC ư? Kinh đô thời trang của nước Pháp. Thế này thì mới tạo được đẳng cấp khác biệt với tòa nhà bách hóa chứ. Bản gốc PGC, cô có bao nhiêu? Không nhiều, 200 chiếc hàng dư thôi. Được, lô hàng này tôi lấy hết. Giá cả thế nào? Giá nhập 35 tệ một chiếc. 35 tệ, giá nhập còn cao gấp đôi giá bán của tòa nhà bách hóa đấy. Chế đắt à? Tòa nhà bách hóa bán quần áo là bán số lượng. Cửa hàng Hữu Nghị của ông bán quần áo là tuyển chọn khách hàng. Bỏ ra 4-50 tệ để mua một cái thể diện độc nhất vô nhị, còn là quá rẻ đấy. Được, hàng này tôi bao hết. Nhưng 35 tệ hơi cao. 32 tệ nhé. Chốt giá. Bán được tổng cộng 6.400 tệ, trừ đi chi phí. Chuyến này lãi dòng hơn 5.000 tệ. Cô Giang à, không.
Ba tổ Giang của tôi ơi, mấy lời lúc nãy của cô, đến tôi còn tin sái cổ nữa là. Học hỏi đi. Tô Nhu, sân khấu tôi đã dựng sẵn cho cô hy vọng cô đừng làm tôi thất vọng nhé. Cửa hàng hữu nghị. Cái lão họ Tôn hám lợi đó lại thực sự dám nhập hàng. Lô hàng của Vương Hưng Đức ngày mai sẽ cái gì mà áo cánh rơi nhãn hiệu nữ hoàng đó. Giá niêm yết 50 tệ một chiếc. Bao nhiêu? 50 tệ. Giang Miên cậu ta điên rồi hay là thèm tiền đến phát điên rồi? Tôi cũng thấy cô ta thèm tiền phát điên rồi. Lão Tôn đầu to đó cũng là một thằng ngu. Cái loại quần áo giá trên trời này mà bán được thì mới là lạ. Đợi đến khi đống hàng này tồn kho, để xem lão ta khóc thế nào. Giám đốc Lý, anh đừng giận nữa. Giận hỏng người cũng không ai biết đâu. Em gái tốt của anh vẫn là cô thương anh nhất. Nhìn Vương Hưng Đức sắp được vẻ vang rồi, tôi có thể không giận sao? Tô Nhu trong lòng buồn nôn kinh khủng, nhưng trên mặt lại cười càng ngọt ngào hơn. Giọng nói hạ thấp xuống đầy vẻ nũng nịu. Giám đốc Lý, đây đâu phải chuyện xấu chứ. Đây rõ ràng là một cơ hội ngàn năm có một mà. Cơ thể Tô Nhu cứng đờ, cố nhịn sự ghê tởm, âm thầm nắm chặt nắm đấm. Giám đốc Lý, họ định giá cao như vậy, một chiếc tận 50 tệ. Chẳng phải là nhường đường cho chúng ta sao? Vương Hưng Đức không thèm miếng thịt này, vừa hay làm lợi cho chúng ta. Ý tưởng thì hay, nhưng vải vóc là vấn đề. Vải tốt đều có nhiệm vụ sản xuất cả rồi. Nếu biển thủ làm việc riêng thì ai bảo anh dùng vải tốt chứ? Thêm số vải lỗi tích trữ trong kho ấy, những thứ đó không nằm trong nhiệm vụ sản xuất, vốn dĩ đã tính vào hao hụt rồi. Dùng chúng để làm bản nhái, giá thành chưa đến 2 tệ. Đợi đến khi khắp phố đều là hàng giá rẻ của chúng ta, ai còn ngu mà bỏ ra 50 tệ làm kẻ ngốc nữa. Đống hàng giá cao của cô ta cứ chờ mà mục nát trong kho đi. Trong mắt Lý Đức phát bùng lên tia sáng tham lam, ôm chặt lấy eo Tô Nhu. Nhưng nếu bên Vương Hưng Đức mà biết chúng ta dùng vải vụn làm hàng nhái thì cứ nói với bên ngoài là xử lý hàng tồn kho, ông ta không bắt được thóp đâu. Còn phía ông ta dùng vải tốt nằm trong dựa vào cái gì mà đem đi cho một con nhỏ nhà quê kiếm tiền. Chúng ta vừa bán hàng rẻ kiếm tiền, vừa thu thập chứng cứ. Đợi ông ta ngã ngựa rồi, xưởng dệt chẳng phải sẽ do anh quyết định. Cao tay, thật sự là cao tay. Việc này giao cho cô đi làm. Sau này việc xử lý phế liệu của xưởng đều giao cho cô. Giang Miên, giấc mộng cao cấp của cô. Tôi sẽ dùng dòng thác giá rẻ này cuốn phôi pha sạch sẽ. Tôi sẽ khiến cô mất sạch vốn liếng, thân bại danh liệt. Khuôn mặt bóng dầu của Lý Đức phát ghé sát lại, cảnh báo đỏ. Phát hiện nhân vật phản diện Tô Nhu đang thực hiện kế hoạch tố cáo ác ý, nút thắt câu chuyện quan trọng. Tô Nhu liên kết với phó giám đốc xưởng dệt Lý Đức, ý đồ tố cáo đối tác của ký chủ chiếm đoạt tài sản nhà nước và lên kế hoạch dùng vải tồn kho kém chất lượng để nhái lại mẫu nữ hoàng, bán tháo giá thấp, chiếm đoạt tài sản nhà nước. Cái mũ này mà đội xuống thì có nước bay màu. Hệ thống phán định hành sáu hiện tại của ký chủ phù hợp với logic cốt lõi. Kích hoạt cơ chế bảo vệ vận khí. Cô ta quả nhiên cắn câu rồi. Thị trường bình dân tôi vốn chẳng quan tâm. Tôi đã bảo Lý Vệ Đông sản xuất mẫu phổ thông làm phúc lợi. Bây giờ điều quan trọng nhất là phải xác nhận xem ông giám đốc Vương có sạch sẽ không đã. Chúng ta đến tiệm ăn quốc danh một chuyến. Lên xe. Thông qua trưởng phòng Trương. Giang Miên gọi cả Lý Vệ Đông và giám đốc Vương đến. Thần tài của tôi ơi, có phải bên cửa hàng hữu nghị xảy ra chuyện gì rồi không? Giám đốc Vương, chúng ta đóng cửa nói thẳng với nhau đi. Ông cho tôi một lời thật lòng. Lô vải dệt kim có giãn chúng ta dùng làm áo cánh rơi, rốt cuộc là chỉ tiêu sản xuất trong kế hoạch hay là ngoài kế hoạch? Cô Giang vội vàng gọi chúng tôi đến thế này là vì chuyện này. Chuyện này liên quan đến việc ông còn làm giám đốc được mấy ngày nữa đấy. Liên quan đến việc nửa đời sau của ông là ngồi ở xưởng uống trà hay là vào trong kia để giảm cân đấy. Có người muốn tố cáo ông chiếm đoạt vật tư kế hoạch của nhà nước để trục lợi riêng. Ôi trời ơi, cô Giang của tôi ơi, cô làm lão già này sợ chết khiếp rồi đấy. Giám đốc Vương, bây giờ không phải lúc đùa đâu. Tôi cười cô là một con bé cực kỳ thông minh, nhưng lại không hiểu mấy cái mánh lới này. Cô Giang à, cô làm ăn kinh doanh thì rất giỏi, nhưng những ngóc ngách trong xưởng cô nói cho tôi biết vẫn còn non lắm. Tin này cô nghe từ đâu ra? Ông đừng quản tôi nghe từ đâu. Ông chỉ cần trả lời tôi. Lô vải đó là trong kế hoạch hay ngoài kế hoạch? Lô vải dệt kim có giãn đó
Đúng là vật tư trên sổ sách không sai. Nhưng cô có biết trong phòng kỹ thuật ghi chú nó là sản phẩm thử nghiệm thất bại? Nói cách khác, nó là phế liệu. Mấy tháng trước, phòng kỹ thuật cải tiến công nghệ tạo ra cái thứ chẳng ra mô chẳng ra chính là tài sản âm. Nếu không có ý tưởng áo cánh rơi của cô, thì lô vải này đến cuối năm cũng đem đi bán đồng nát thôi. Lô vải này cuối năm sẽ được xử lý như phế phẩm, nên chúng ta hoàn toàn danh chính ngôn thuận. Đó mới gọi là thất thoát tài sản nhà nước. Trong mắt Xưởng trưởng Vương lóe lên tia sáng. Ngay từ đợt đá quý núi biên bước đầu tiên, tôi đã thức trắng đêm để soạn thảo bản báo cáo về việc tận dụng nguyên liệu phế thải tồn kho để tiến hành thí điểm cải cách mẫu mã trang phục. Đệ lên bàn của lãnh đạo cũ ở Cục Công nghiệp nhẹ, cấp trên đã phê duyệt đồng ý, còn đóng cả dấu đỏ nữa. Giá vốn của lô vải này, phòng tài vụ đã sớm hạch toán theo giá thanh lý hàng lỗi rồi. Lợi nhuận hiện tại của chúng ta, mỗi một đồng đều là tạo ra thu nhập cho quốc gia. Đã là thí điểm, thì làm thế nào cũng không quá đáng. Đúng là con cáo già. Hóa ra ông ấy đã sớm lấp đầy hố rồi. Cho nên chúng ta hoàn toàn không tồn tại việc chiếm đoạt tài sản nhà nước. Ngược lại, nếu có kẻ lấy việc này ra làm văn, thì chính là đang cản trở cải cách. Không gì quá mắt được cô Giang. Bây giờ cô có thể nói cho tôi biết, cô nghe được tin tức gì rồi chứ? Xưởng trưởng Vương, gần đây trong xưởng có phải có người đang đỏ mắt với thành tích của trưởng phòng Lý không? Xưởng trưởng Vương rơi vào trầm tư. Trong đầu hiện lên khuôn mặt của Lý Đức Phát. Ý cô là Lý Đức Phát muốn chơi tôi sao? Không phải chơi ông, mà là muốn lấy mạng ông đấy. Có người nói ông đang biển thủ công quỹ. Họ định viết thư tố cáo, còn định bán tháo giá rẻ để đục nước béo cò. Chuyện này cũng quá thâm độc rồi. Hắn dám sao? Tôi có văn bản dấu đỏ chống lưng. Hắn đúng là chán sống rồi. Nếu hắn đã muốn tìm cái chết, tại sao chúng ta không thành toàn cho hắn nhỉ? Xưởng trưởng Vương, bản tài liệu thí điểm cái cách đó, phó xưởng trưởng không biết chứ? Việc này không thuộc quyền quản lý của hắn, tôi việc gì phải nói cho hắn biết. Vậy chúng ta hãy khiến hắn nghĩ rằng bản tài liệu này hoàn toàn không tồn tại. Hay cho chiêu mời quân vào bẫy. Trưởng phòng Lý, tiếp theo đến lượt anh lên sân diễn rồi. Cô Giang, cô nói đi, bảo tôi diễn thế nào? Đơn giản thôi, sáng mai anh đến phòng tài vụ, tìm cớ điều tra đơn gốc của lô vải đó. Diễn sao cho có vẻ chột dạ một chút, hoảng hốt một chút. Tốt nhất là để cả xưởng đều biết anh đã gây họa lớn. Nếu gặp Lý Đức Phát hoặc người của hắn, thì lập tức giấu chứng từ ra sau lưng, làm ra vẻ lại ông tôi ở bụi này. Bị động một chút, anh cứ nghĩ xem, tiền quỹ đen anh giấu dưới gầm giường, bị vợ anh phát hiện ra, anh đang chuẩn bị quỳ bàn giặt đấy. Đúng rồi, chính là cái biểu cảm đó. Đúng, giữ nguyên nhé. Sau đó, anh phải tiết lộ một thông tin mập mờ, rằng sổ sách của lô vải này không khớp được nữa. Không khớp được sao? Chỉ cần xưởng trưởng Vương giấu bản văn bản dấu đỏ đi, thì lô vải này trên danh nghĩa sẽ là vật tư sản xuất nằm trong kế hoạch. Bây giờ quần áo đã bán rồi, tiền đã vào quỹ riêng của chúng ta. Trong mắt người ngoài, đó chính là bằng chứng thép của việc biển thủ công và đầu cơ tích trữ vật tư. Chỉ khi khiến Lý Đức Phát tin rằng các ông không sạch sẽ, hắn mới dám không kiêng nể gì mà ra tay. Xưởng trưởng Vương, những ngày này ông cũng phải phối hợp một chút. Lúc rảnh thì ở trong văn phòng nổi nóng, đập vỡ cái chén, để cả xưởng đều biết dạo này ông đang rất lo âu. Việc này tôi rành lắm. Vừa hay dạo này vụ lô sợi bông kém chất lượng chưa giải quyết xong. Tôi sẽ mượn đề tài đó để phát huy, chửi đồng một trận cho ra trò. Một già một trẻ tung hứng cho nhau. Trong nháy mắt đã đào xong một cái hố sâu. Được rồi, tan họp. Ngày mai kịch hay bắt đầu, nhớ phải lanh lẹ vào đấy. Trước cửa cửa hàng Hữu Nghị, chưa đầy 1 tiếng đồng hồ, 200 chiếc áo đã bị quét sạch sành xanh. 50 đồng một chiếc. Giang Miên kia đúng là... Dựa vào cái gì mà cô ta có thể kiếm tiền dễ dàng như vậy chứ? Đây đâu phải là bán quần áo, đây là cướp tiền mà. Xưởng trưởng Lý, đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm thôi. Cửa hàng Hữu Nghị chỉ có 200 chiếc, hoàn toàn không đủ cung cấp cho thị trường. Số thị phần còn lại chính là của chúng ta. Làm thôi em gái à. Cô theo tôi về xưởng ngay. Tăng ca suốt đêm để làm hàng ra. Chỉ cần làm ra được là sẽ có vô số tờ đại đoàn kết. Hai người quay người vội vã về xưởng dệt. Lý, phó xưởng trưởng Lý. Ông, sao ông lại đến sớm thế này? Vệ Đông à, sáng sớm làm gì mà hoảng hốt vậy? Trong tay cầm báu vật gì thế? Cho tôi mở mang tầm mắt với nào. Không, không có gì ạ. Chỉ là đơn mua hàng của nhà ăn thôi. Đúng, là đơn mua hàng. Cái đó, xưởng trưởng Vương tìm tôi có việc gấp. Tôi đi trước đây.
Làm ăn kiểu gì thế hả? Cái chìa khóa này không khớp được, trên mà tra xuống. Thì cái mặt già này của tôi biết để vào đâu hả? Nghe thấy chưa? Vương Hưng Đức hoảng rồi. Ông ta thực sự hoảng rồi. Lô vải đó tuyệt đối có vấn đề. Lão già này lúc bình thường thì giả vờ như thành sống. Lần này coi như sa vào tay chúng ta rồi. Trời giúp chúng ta rồi, xưởng trưởng Lý. Chúng ta không chỉ kiếm tiền, mà còn phải mượn ngọn gió đông này để tiễn xưởng trưởng Vương đi đoạn đường cuối cùng. Đi, đến kho hàng. Miên Miên, Lý Vệ Đông vừa mới nhắn người báo sang, nói hai kẻ đó đã cắn câu rồi. Bây giờ chắc là đang ở trong kho, tăng ca tăng giờ để làm hàng giả đấy. Nhanh vậy sao? Xem ra Tô Trí Thức còn vội đi đăng xuất hơn tôi tưởng. Vậy chúng ta cứ đứng nhìn thế này sao? Bây giờ bọn họ càng hăng hái bao nhiêu, thì lúc đó sẽ càng khóc thảm bấy nhiêu. Chúng ta cứ dựng chắc sân khấu kịch này là được. Cái cô Tô Nhu đó đúng là ác thật. Chất liệu đó vốn dĩ là phế liệu công nghiệp. Cô ta còn đổ thêm hương liệu kém chất lượng vào nữa. Tôi ở trong xưởng có 5 phút mà đã thấy chóng mặt buồn nôn rồi. Quần áo này mà mặc sát người thì chẳng phải sẽ nổi đầy rôm sảy sao? Nổi rôm sảy còn là nhẹ đấy, lại vải. Sợi tổng hợp nhuộm không đạt chuẩn này chính là quần áo độc hại. Vậy khi nào chúng ta mới tố cáo họ? Không thể thật sự để họ đen thứ này bán cho người dân được. Không vội, bắt trộm phải bắt được tang vật, bắt gian phải bắt được cả đôi. Bây giờ họ mới chỉ đang sản xuất, chưa bán ra ngoài. Trưởng phòng Lý, ngày mai anh canh chừng một chút. Canh chừng cái gì à? Canh chừng tiền. Lý Đức Phát lấy danh nghĩa là để giảm lỗ cho xưởng. Số tiền bán quần áo này nếu vào tài khoản công thì cùng lắm chỉ tính là sai lầm trong quyết sách. Nhưng nếu nó vào túi riêng của ông ta, hoặc vào túi của một kẻ trung gian nào đó, thì đó chính là tham ông công quỹ. Đầu cơ tích trữ là bằng chứng thép để ngồi bóc lịch đấy. Tôi hiểu rồi. Tô Nhu không phải người trong xưởng, không có chữ ký của xưởng trưởng Vương. Cô ta muốn chia tiền, chắc chắn phải đi cửa sau. Thông minh đấy, đi đi. Mấy ngày này dù có phải giả làm cháu chắt cũng phải nhẫn nhịn. Đợi đến khoảnh khắc bọn họ biến đống vàng độc hại kia thành tiền mặt, mới là lúc chúng ta thu lưới. Trên bãi đất trống trước cửa Bách Hóa tổng hợp, chỉ sau một đêm đã trăng một dải băng rôn đỏ, rất bắt mắt. Tin vui, tin cực vui đây. Để tri ân đông đảo quần chúng nhân dân, xưởng dệt Hồng Tinh đặt cách phê duyệt một lô áo cánh rơi vải thơm hàng xuất khẩu chuyển tiêu thụ nội địa. Không cần 50, không cần 30, chỉ cần 15 đồng thôi. Mức giá thực sự vì dân, hàng thật giá thật. Chưa đầy nửa tiếng sau, trước cửa Bách Hóa đã đông nghịt người. Công nghệ mới nhất từ cảng thành truyền sang đấy. Quần áo tự mang mùi hương trên người, mặc nó vào không cần dùng nước hoa, đi đến đâu thơm đến đó. Đây là đãi ngộ chỉ có ở hàng cao cấp thôi nhé. Trời đất, thơm thật đấy. Mùi này còn nồng hơn lọ kem tiết hoa 2 đồng một hũ của tôi nữa. Ôi chao, mẫu mã này, màu sắc này trông giống hệt cái mẫu nữ vương gì đó. Ở cửa hàng Hữu Nghị hôm qua mọi người tranh nhau sứt đầu mẻ tràn đấy. Giống cái gì mà giống, đây chính là cùng một lô hàng đấy. Cửa hàng Hữu Nghị dán cái nhãn mác tiếng Tây vào là dám bán 50 đồng. Đúng là tâm địa đen tối. Chỗ chúng tôi đây mới là giá xuất xưởng chính gốc. 15 đồng là mua được chiếc áo thời thượng có mùi thơm rồi. Kẻ ngốc mới đi tiêu. 50 đồng. Đám đông sôi sục. Vô số cánh tay vẫy tiền ùa về phía sạp hàng. Giang Miên, cô thấy chưa? Đây gọi là cú đòn giáng cấp đấy. Cái kiểu cao cấp giả tạo mà cô bày ra, trước mặt 15 đồng thì chẳng là cái thá gì hết.